Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Hội chứng ngưng thở khi ngủ của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Hội chứng ngưng thở khi ngủ, hay còn gọi là Obstructive Sleep Apnea Syndrome, gọi tắt là OSAS, là rối loạn giấc ngủ nghiêm trọng, trong đó hoạt động thở nhiều lần bị dừng lại trong khi ngủ, gây giảm nồng độ bão hòa oxy, làm tăng nồng độ carbonic trong máu. Đây chính là nguyên nhân khiến chúng ta tỉnh giấc liên tục trong đêm, dẫn đến chứng hay quên, mệt mỏi và buồn ngủ, và cuối cùng có thể dẫn đến tăng huyết áp, đột quỵ và suy tim, do nó gây ra sự căng thẳng đáng kể cho tim. Khi ngủ, các cơ giãn, mũi họng giảm trương lực, đường thở có khuynh hướng dễ khép lại. Đặc biệt, khi ngủ trong tư thế nằm ngửa, lưỡi dễ bị tụt ra sau, làm đường thở trên càng bị đóng lại, gây ngưng thở. Khảo sát cho thấy có tới 4% phụ nữ và 9% nam giới ở độ tuổi 30 đến 60 tuổi bị ngưng thở đến hơn 30 lần mỗi đêm, tức là từ 5 đến 10 lần trong 1 giờ. Thời gian ngưng thở kéo dài khoảng 10 giây hoặc lâu hơn. Có 3 loại ngưng thở khi ngủ. Loại thứ nhất, ngưng thở khi ngủ do tắc nghẽn. Luồng không khí bị cản lại vì khối cơ vùng hầu họng đè xẹp đường thở, nhưng cơ hoành và các cơ hô hấp vẫn hoạt động. Thứ hai là ngưng thở trung ương do tổn thương não hay là u thân não đấy. Thì cơ hô hấp nhận tín hiệu không được chính xác từ trung ương điều hòa tại não bộ. Thứ ba là ngưng thở hỗn hợp. Loại này là sự kết hợp của cả hai loại trên. Nguyên nhân thứ nhất là do tắc nghẽn đường thở, OSAS. Đây là nguyên nhân rất phổ biến, bởi khi bạn đang ngủ, các mô xung quanh đầu và cổ đè lên khí quản và cản trở khả năng lưu thông không khí. Nguyên nhân thứ hai, hội chứng ngưng thở trung ương, xảy ra khi não của bạn không gửi tín hiệu để các cơ liên quan hỗ trợ hoạt động hô hấp. Ngoài ra, ngưng thở khi ngủ trung ương còn xảy ra do một số bệnh lý. Một là suy tim, hai là oxy trong máu thấp, ba là hệ thần kinh bị tổn thương, tức là não và tủy sống bị tổn thương, bốn là xơ cứng teo cơ một bên, hay là gọi là hội chứng
ALS. Đây là một bệnh thần kinh xảy ra khi một số tế bào neuron ở não ở não và tủy sống dần chết đi. Dấu hiệu của hội chứng ngưng thở. Các triệu chứng phổ biến nhất của chứng ngưng thở khi ngủ do tắc nghẽn và do trung ương bao gồm: 1. Là ngáy to. 2. Các đợt ngưng thở khi ngủ. 3. Thở hổn hển trong khi ngủ. 4. Khô miệng khi thức dậy. 5. Nhức đầu buổi sáng. 6. Mất ngủ thường xuyên. 7. Buồn ngủ ban ngày, kém tập trung. 8. Hay cáu gắt. Về mức độ nghiêm trọng của bệnh, chỉ số ngưng thở, giảm thở, viết tắt là AHI, là tổng số đợt ngưng thở và giảm thở xảy ra trong khi ngủ, chia cho số giờ ngủ. Chỉ số AHI là yếu tố chính quyết định mức độ nghiêm trọng của chứng ngưng thở khi ngủ. Mức nhẹ. Mức này có nghĩa là một người có chỉ số AHI từ 5 đến 15. Điều đó có nghĩa là họ có từ 5 đến 15 lần ngưng thở hoặc giảm thở trong một giờ. Mức vừa phải là những người bị ngưng thở khi ngủ có từ 15 đến 29 lần ngưng hoặc giảm thở mỗi giờ. Điều đó có nghĩa là một người ngủ 8 tiếng thì sẽ ngưng thở và hoặc là thức dậy từ 120 đến 239 lần. Mức nghiêm trọng. Những người bị ngưng thở khi ngủ hoặc là thức dậy 30 lần hoặc nhiều hơn trong một giờ. Điều đó có nghĩa là họ ngưng thở và hoặc thức giấc 240 lần trở lên trong suốt 8 tiếng ngủ đủ giấc của họ. Các biến chứng nguy hiểm. 1. Mệt mỏi, kém tập trung. Việc thức giấc lặp đi lặp lại khiến bạn buồn ngủ liên tục vào ban ngày, dẫn đến khó tập trung. Từ đó tâm trạng trở nên nóng nảy, ủ rũ hoặc dễ chán nản. 2. Huyết áp cao hoặc các vấn đề về tim mạch. 3. Bệnh tiểu đường loại 2. Ngưng thở khi ngủ làm tăng nguy cơ phát triển tình trạng kháng insulin, dẫn đến bệnh tiểu đường loại 2. 4. Hội chứng rối loạn chuyển hóa, bao gồm huyết áp cao, mức cholesterol bất thường, lượng đường trong máu cao, dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tim cao hơn. 5. Một số bệnh lý tâm thần kinh, trầm cảm, rối loạn chức năng tình dục. Các bệnh lý khác. Những người mắc hội chứng ngưng thở khi ngủ thường gặp bất thường đối với sức khỏe gan. Điển hình là bệnh gan nhiễm mỡ, không phải do rượu hoặc do bệnh gút. Cách chẩn đoán bệnh. Đo đa ký giấc ngủ, tiếng Anh là polysomnogram, là một khảo sát thường được thực hiện tại bệnh viện để đo chất lượng giấc ngủ bằng cách ghi lại sóng não,
nhịp tim, nhịp thở, nồng độ oxy trong máu. Từ đó bác sĩ sẽ chẩn đoán được mức độ rối loạn giấc ngủ của bạn và điều chỉnh phác đồ điều trị thích hợp. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.